Nam phải có lối trên cánh ngôi Việt Nam nước tôi Việt Nam tên gọi là người Việt Nam hãy có lối sau không khí địa đời. Việt Nam với nhiều trên núi, Việt Nam với cầu sông núi, đường gió không bình bao cái. Dàn chào tới. Việt Nam là người chiến đấu cho đời. Tình yêu tình là tình dân, tình thương em về muôn nơi. Việt Nam hãy đi tới xây tình người. Việt Nam là đất nước sáng ngời. Việt Nam. Representative of the Prime Minister Justin Trudeau, Mr. Hussein, who is going to be here with us to speak on our behalf and to celebrate this most unique flag raising ceremony. Kính thưa quý quan khách và quý đồng hương, hôm nay là một ngày hết sức đặc biệt cho cộng đồng người Việt của chúng ta. Một ngày mà tất cả con dân nước Việt, đặc biệt là những người tị nạn hằng mong đợi. Đó là chính phủ Canada chấp nhận cho phép cộng đồng chúng ta vinh danh lá cờ vàng ba sọc đỏ thân yêu, lá cờ biểu tượng cho tự do và di sản của cộng đồng người Việt trên khắp thế giới. Hôm nay cũng là ngày thật tuyệt vời, vì cùng kỳ trước Tiền đình Quốc hội Liên bang Canada, chúng ta cùng nhau mừng ngày trọng đại kỷ niệm 150 năm Quốc khánh Canada, quê hương thứ hai của chúng ta. Kế đó, chúng ta mừng kỷ niệm năm thứ 3, chính phủ Canada ban hành đạo luật S219 Journey to Freedom Day, ngày hành trình tìm tự do. Và cuối cùng, chúng ta cũng cùng nhau lên tiếng kêu gọi chính phủ và người dân Canada quan tâm đến và giúp chúng ta lên tiếng cho tự do, nhân quyền và vấn nạn thảm họa môi trường đang đè nặng trên đồng bào của chúng ta tại Việt Nam. Distinguished guests and friends, my name is Việt. Together with Han here and Dr. Timothy Lincoln, we are honored to be hosting this historical event, which includes a series of momentous celebrations. Firstly, today is the first time ever we have our yellow flag with the 3 red stripes, the symbol of Vietnamese Canadians and our Vietnamese diaspora across the world, being officially raised and honored at Parliament Hill. This means so much to us, as this flag represents our freedom and heritage that we always hold so dear to our hearts. Secondly, today also marks the 3rd year the government of Canada passed the S219 Journey to Freedom Day, so that together with other Canadians across the country, we may commemorate this day annually. Thirdly, we may be one of the first communities to celebrate Canada's 150th birthday, which is a joyously incredible event that will be celebrated throughout this year, 2017. And last but not least, today we have a chance to raise our collective voice for our people in Vietnam who have been silenced and oppressed without human rights, freedom, or democracy. We also hope to bring
We also hope to bring global attention to the environmental disasters which have been imposed upon ordinary, unprotected citizens in Vietnam. Mesdames et messieurs, je m'appelle Timothy Tran et avec Zui and Han, nous sommes les maîtres de cérémonie aujourd'hui. Nous sommes très honorés d'accueillir ce merveilleux événement qui comprend une série de célébrations aujourd'hui. D'abord, c'est la première fois que nous avons l'honneur de recevoir notre drapeau, le symbole de notre communauté vietnamienne au Canada, à travers le monde et aussi, et honoré et officiellement élevé à Parliament Hill, ici à Ottawa. Cela signifie vraiment pour nous que ce drapeau représente notre liberté, notre patrimoine, le drapeau de notre héritage que nous tenons toujours au centre de notre cœur, notre âme. Deuxièmement, aujourd'hui marque également la 3e année que le gouvernement du Canada a adopté la loi d'intérêt privé S-219, la journée vers la liberté, afin que, conjointement avec d'autres Canadiens et Canadiennes à origine vietnamienne, à travers le pays, et nous aussi, nous puissions commémorer ce jour annuellement. Troisièmement, nous représentons l'une des premières communautés à célébrer le 150e anniversaire du Canada et qui est un événement incroyable qui sera célébré tout au long de l'année de 2017. Aussi aujourd'hui, nous avons la possibilité d'élever notre voix pour le peuple du Vietnam qui a été silencieux au sujet de leurs droits humains, de la liberté, de la démocratie et des catastrophes environnementales. Voilà, merci. And now, onward with the ceremony. Hoàng tử Thích Sinh lưu ý, kính hữu, Trang Con Quang bắt đầu cử lễ rước quốc quân kỳ. Kính thưa quý quan, kính thưa quý đồng hương, chúng tôi để khai mạc phần lễ, chúng tôi xin toàn thể quý vị nghiêm trang hướng về kỳ đài để chuẩn bị làm lễ chào quốc kỳ. Kính mời toán quốc quân kỳ tiến vào vị trí hành lễ. We invite the group to receive the flag to commence walking toward the stage so that we can proceed with the flag raising ceremony. Et maintenant, le drapeau de la communauté vietnamienne, le drapeau d'héritage de la communauté vietnamienne au Canada. Cái bài ban nhạc thổi bài Quốc quân. Chào chú ý, chào tay, chào. Chào tay, xuống. Trước mấy bước. Chân lại chỗ. Bước. 1, 2, 3, 4. Bước. Bước. 1, 2, 3, 4. Chân lại chỗ. Bước. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Đây. We have the honor of presenting the two flags to the honorary to represent the government of Canada to receive on behalf of the government from the Vietnamese community across Canada. We're greatly honored. Ban tổ chức xin được trao tặng 2 lá cờ cho đại diện quốc gia Canada đã được tiếp nhận bởi những chính trị gia trong chính quyền Canada đang đi lên sân khấu. Thấy rồi.
We acknowledge the presence of the Honorable Mr. Hussein, who will be speaking to us very soon, and also the official leader of the opposition, the Honorable Madame Rosen. Xin mời toàn thể quý đồng hương, Nghiêm sẽ đứng về kỳ đài để chuẩn bị làm lễ chào quốc kỳ. Lễ chào quốc kỳ bắt đầu. Quốc ca Canada. Chào tay, chào. The National Anthem of Canada. L'hymne national du Canada. Lễ chào quốc kỳ Canada bắt đầu. And now, the national anthem of the Republic of Vietnam. Lễ chào quốc kỳ Cộng hòa Bắc. Chào tay, chào. L'hymne national de la République du Vietnam. Người không dân lương hướng về tâm trí hùng tráng quyết chiến đấu làm cho có nơi hoàng thiên người đưa làm cho đến buồn công dân ơi một huyết thần dưới cờ công dân ơi bao làm cho khói và thoát cơn nắng pha vé vàng rồi trong sớm danh nghìn năm tròn đông là chào tay xuống. A minute of silence to pay tribute to the people who have sacrificed their lives for peace, freedom, democracy, and human rights. Một phút mặc đẹp để tưởng nhớ tất cả các chiến sĩ và các đồng bào của chúng ta. Une minute de silence pour souvenir ceux et celles qui ont été vaincus afin d'obtenir pour la liberté, la démocratie. Phút mặc niệm bắt đầu.
Phút mặc niệm chấm dứt. The minute of silence has ended, and our flag raising ceremony has been concluded. Đứng chút xíu che cái ống kính. Kính mời con Quốc Quân Kỳ rời vị trí hành lễ và con chào vai lưới xuống, con dần chào lưới, chào tới, chào. Xin quý vị tiếp tục đứng và chúng ta có thể vỗ một tràng pháo tay để tiến đưa toán cúp rời vị trí hành lễ. And we will proceed with the speech. I would like to invite all the speakers to come forward so that we may proceed. Ladies and gentlemen, this is the message that I believe that you have always wanted to hear. This flag raise ceremony today, we have one that represents our dear Prime Minister, Mrs. Justin Trudeau, who is Minister of Hussein. We will speak to our community. It is the symbol of freedom and democracy that we need to spread throughout the entire world. So we're joined here, as you can see, a lot of parliamentarians who are all very supportive. We want to welcome you officially. Thank you all for your continued support. We must all make sure that we are working together on the democracy and the human rights. And so those people that are still in Vietnam, the political prisoners, that we all work to see that they see the freedom that you all enjoy here today. So I'm joined here by Michael Levitt, Arif, who else do we all have? Peter Fonseca, Arif Varani, who else? But there's a lot of parliamentarians here. They're all here to show you their respect and their love. Thank you very much. Thank you, Canada! We are thank you, Canada! Today, on behalf of all of you, the Vietnamese conflict was at its core a struggle for democracy. Today, there are a significant number of Vietnamese Canadians who have chosen this great country as their home. And now Canada is home to a vibrant community of close to 300,000 Vietnamese Canadians. The Vietnamese Canadian community has made a substantial contribution to our cultural, religious, political, and business life, and I'm tremendously proud to know many of you as friends, colleagues, and supporters. Today, for the first time, the Vietnamese Heritage and Freedom flag will be raised alongside the Canadian flag on Parliament Hill. And I'm delighted to wish the Vietnamese community great success for those who mark this occasion in history. Congratulations to everyone. Thank you. Merci beaucoup, merci beaucoup. And right now we have the honor of receiving the official opposition leader, the Honorable, l'Honorable Madame Ambrose. Okay, tôi xin nói tiếng Việt trước khi can thiệp với chính phủ Canada để chúng ta có ngày hôm nay. Chúng ta phải cảm ơn bà Rona Ambrose. We have to thank Rona for this one. Let's cheer. Thank you! Coi mấy ông đứng luôn chắn hết cho con người không thâu gì đâu. Cái này mình thâu cho cộng đồng mà. Không làm người tư nhân không có làm không có quay nổi nữa. To commemorate the Journey to Freedom Day here in Parliament Hill. It's a big day for all of us. There's many parliamentarians here from all parties, including the Conservative Party of Canada. And I know you've had a friend in us, whether it's Prime Minister Stephen Harper or Minister Jason Kenney before him,
Conservative members of Parliament have long fought and will continue to fight for human rights. You know you have a good friend in our party, and we're here to tell you once again that we understand where you've come from, and we understand the significance of remembering. And I want to tell you, I had a conversation not that long ago with former Prime Minister Joe Clark, who reminded me of the important legacy of the Conservative movement that brought the Vietnamese refugee boat people to Canada. And he wanted me to pass along how much that meant to him. I think he believes that is the most important thing he ever did as a politician. And it's an important thing for us to remember as parliamentarians, the importance of welcoming people to our country that need a safe haven. So thank you for being here in this beautiful sunny day. I call it a very meaningful for us. Yes, it brings good luck. And I'm just going to introduce the wonderful members of Parliament from the Conservative caucus. You know Senator, of course, so we have Garnet Genus with us, Michael Cooper. Would you like to step forward so people can see you? With us, Peter Kent. L'honorable Peter Kent. It's a real honor to stand with you again wearing the colors of freedom. And to stand with Senator No, who of course was the first Vietnamese senator appointed to the Senate of Canada by Prime Minister Harper. 42 years ago last night, I was on a U.S. Marine helicopter lifting out of the United States Embassy in Saigon. And as we rose above the city, I saw the first crowded boats with freedom-loving Vietnamese people heading on a perilous journey to sea to escape the communist forces at the very gates of Saigon. Thousands died, but Canada is fortunate that 60,000 boat people came to Canada, made wonderful lives here, and contributed in so many ways to Canadian society. Journey to Freedom Day, a bill sponsored by Senator No, is a wonderful way to every year celebrate the concept of freedom and freedom-loving peoples everywhere, but particularly the contributions made to Canada by all Vietnamese Canadians. Thank you. Merci beaucoup, l'honorable Peter Kent. The next speaker, please. Thank you very much. I'm Michael Cooper. I'm the member of Parliament for St. Alfred, Edmonton, and I'm very proud to represent a strong and vibrant Vietnamese community in Edmonton. L'honorable Michael Cooper. It's really wonderful to be with you all. Today is an important day for each and every one of you, and it's an important day for Canada. It's an important day to reflect on the more than 60,000 boat people who fled tyranny, who fled communism to seek a better life in Canada. And it is a day to celebrate the enormous contributions that Vietnamese Canadians have made to all aspects of Canadian life, whether it be in business, politics, arts, or the sports. And it is a day to look forward to hope, to look forward to a day when the communist tyranny comes to an end. Yes! Vietnam is free again. Yes! Freedom! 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 Thank you very much. Merci beaucoup. I think before Rona is going back to the comment. Rona is the interim leader of the Conservative Party in the House of Commons. And next month we're going to elect a new leader. For the past 2 years, Rona has worked very hard for our cause. This event also is a combination of her work. She fights for freedom and democracy for us. So we have to say a big thank you to Rona. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, l'honorable Ambrose. Merci beaucoup.
And now I'd like a very big round of applause for our MPs. MPs, Mike Lewitt too. He's there. Well, the MP has to go back to the House of Commons for QP, question period. So, we thank you very much for coming out. Merci beaucoup. We won't forget you guys. Now, we have NDP, representing NDP. What 2 minutes? Merci aux membres parlementaires du Canada. Nous sommes très heureux comme membres de la communauté vietnamienne au Canada, à travers le Canada, aussi aujourd'hui. Et maintenant, l'honorable mademoiselle Anne Kwak. Bonjour à vous tous. Bonjour, je vois des gens de ma famille dans le public. Alors, merci à vous tous d'être ici. Je veux juste prendre le temps de présenter mes collègues. Pierre Nantel du NPD aussi de Longueuil, Pierre Boucher, and Jenny Kwan from BC. She's here too. She's taking pictures. Et je suis très fière, très honorée d'être parmi vous aujourd'hui en une journée très importante et historique. Et I want to congratulate Senator New Juan Hogan and working with Federal Canadian Vietnamese Federation to organize and to happen. This hasn't happened. Je suis vraiment ici de pouvoir témoigner du parcours de liberté des milliers de Vietnamiens, dont mes parents et mon oncle, ma tante, mes oncles, mes tantes qui sont ici, qui ont sacrifié plusieurs, qui ont risqué leur vie et qui ont avoir une vie meilleure ici, une vie aux enfants de deuxième génération pour pouvoir avoir la liberté d'expression, avoir la démocratie, avoir la liberté de vivre et de nous exprimer, de nous impliquer dans ce que nous croyons. It's really important for us to acknowledge that work and those risks that our parents took and by fleeing here. And we have to remember that there's a lot of Vietnamese who can't still express themselves. They can't even gather like we are doing here without being put in jail. So c'est vraiment important. Je vous remercie d'être là malgré la pluie, malgré le ciel gris. C'est très important le message qu'on envoie aux Vietnamiens. Et je suis très heureuse d'être ici, de voir que malgré que les Vietnamiens soient ici, continuent de se battre pour la liberté d'expression, pour se battre pour les droits humains au Vietnam. And we are here to fight for people in Vietnam that are in jail for expressing their views and for being activists. So thank you for being here. Thank you for giving us this hope. Et je vais continuer, de supporter toutes ces actions-là. J'espère qu'il y aura d'autres Vietnamiens He's going to say a few words. He's from York. Good afternoon, everyone. Good afternoon. It's a tremendous day here on Parliament Hill. I got to raise the freedom flag on Saturday at Park in Ontario. I got to raise the freedom flag yesterday in the heart of North York, just outside my riding. And I'm getting to raise the freedom flag here on Parliament Hill in Ottawa for the first time. It's Here. Thank you. I just want to tell all of you, especially the people that are here from my riding, there's a strong Vietnamese community in York of family, values of education, and of course the value we're celebrating here today, the value of human rights. This is something that must be foremost in our thoughts all the time, in Vietnam and around the world. Issues of human rights, especially as we stand here on Parliament Hill, must be foremost in our thoughts. So I congratulate you for your perseverance, for your efforts at upholding human rights, and for the pride you have in your community here in Canada. You bring us so much. You bring us so much pride. Thank you very much, and congratulations. Merci beaucoup. Merci, l'honorable. Right, we have an MP Alberta. Thank you very much. It's an honor for me to be with you today and to second what Michael and many others have said. As we celebrate Canada's 150th birthday this year, many of us who were born here may forget or take for granted the freedoms that we have. But all of you remind us of the struggles that are necessary for achieving that freedom. 8 million Canadians trace their ancestry back to
countries that have suffered under communism. Vietnamese, Chinese Canadians from many other countries. We honor you in your efforts to come to this country through incredibly challenging circumstances. And we also recognize today the fact that Canada has to stand up for human rights on the world stage. We need to honor those who came and honor those who fought for freedom in the past and be a country that is committed to opposing communism and confronting all violations of human rights everywhere in the world that we see them. Canada can and does have a strong voice on the world stage on these issues, and we need to continue to confront abuses of human rights in Vietnam and around the world. Thank you for being here. Thank you for your strong and courageous witness about the importance of freedom, democracy, and human rights. Merci beaucoup. Freedom! For Vietnam! Human rights! For Vietnam! Democracy! For Vietnam! Yeah, I think this is the time for not even a rock star, just like Mrs. Scroll said, but this is a superstar of our community. Chúng tôi xin hân hạnh giới thiệu Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải, người đã miệt mài phục vụ cộng đồng người Việt chúng ta, đồng thời cũng hết lòng tranh đấu cho đồng bào tại Việt Nam. Chúng ta được chính phủ Canada ban hành đạo luật S-219 ngày hành trình tìm tự do 2 năm trước đây, và ngày lễ thượng kỳ trọng đại hôm nay cũng là do công lao khó nhọc và tâm huyết của Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải. Nous avons l'honneur de vous présenter l'honorable Monsieur Ngô Thanh Hải, le sponsor de la loi d'esprit privé S-219. Kính thưa quý vị, kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần, kính thưa quý vị lãnh đạo các đoàn thể. Ngày hôm nay, lễ thượng kỳ lá cờ Canada và Việt Nam Cộng Hòa của chúng ta không phải là chỉ một mình tôi, mà thuộc về tất cả cộng đồng người Việt chúng ta tại Canada. Chúng ta phải luôn luôn ủng hộ, chúng ta phải luôn luôn tranh đấu, chúng ta phải luôn luôn đoàn kết, nên mới có cái ngày hôm nay. Ngày hôm nay là ngày vui, chúng ta được thượng kỳ sau 42 năm tranh đấu. Chúng ta đã được thượng kỳ tại tòa Quốc hội của tỉnh bang Ontario. Hôm nay là tại Quốc hội Canada. Hy vọng rằng năm tới sẽ 1-2 tỉnh khác nữa. Montreal đã làm hồi năm rồi tại tỉnh bang Montreal. Hy vọng rằng năm tới sẽ đi tới Alberta, British Columbia và các tỉnh bang cận kế tiếp của Canada. Xin cảm ơn sự đoàn kết, xin cảm ơn sự tranh đấu của đoàn thể, của các cộng đồng, và xin cảm ơn tất cả các quý vị đã có mặt ngày hôm nay. Trời mưa, nhưng mà đây là theo phong thủy, đó là thuận thảo. Đây là kết quả rất tốt. Thành ra cho tôi thấy rằng dầu mưa cũng không sao hết. Cộng đồng của chúng ta có mặt ngày hôm nay trên dưới khoảng 1.000 người. Đó là cái sức mạnh của chúng ta. Xin cảm ơn. Merci beaucoup l'honorable Ngô Thanh Hải. Xin cảm ơn Thượng nghị sĩ Hải, và xin chia sẻ với quý đồng hương một cái điều rất là nhỏ, cũng đáng cho chúng ta suy nghĩ. Trước khi tới đây sáng hôm nay thì có rất nhiều người lo là bị mưa, bị ướt. Chúng tôi có chia sẻ với các anh chị em là chúng ta tiến về Parliament Hill, chúng ta tiến về đồi Quốc hội để chúng ta chứng tỏ cái tấm lòng của người dân Việt đối với đồng bào và quê hương như thế nào, dù mưa, dù gió, dù lạnh, dù bão. Kính thưa quý vị, có một điều cũng rất là cảm động, đó là đứng bên cạnh tôi là bác sĩ Lê Thuần Kiên, một người trẻ hết lòng với cộng đồng, miệt mài ngày đêm, và hôm nay là cái người
trưởng ban tổ chức cho ngày lễ Thượng Kỳ được sắp xếp để lên nói lời chào mừng quan khách và quý vị, tức là cái người đầu tiên lên để mà phát biểu trước công chúng. Nhưng mà vì cái lòng khiêm nhường và vì tình thế, bác sĩ Lê Thành Kiên đã khiêm tốn bước lui lại và nhường cho các quan khách phát biểu trước. Có đáng hoan hô quý vị? Có đáng cho chúng ta nghe bác sĩ Lê Thành Kiên bây giờ quý vị? Chúng tôi xin hân hạnh giới thiệu bác sĩ Lê Thuần Kiên, Chủ tịch Liên hội Người Việt Canada. Nous avons l'honneur de vous présenter maintenant le chef de la comité organisé, le bon docteur Lê Thuần Kiên. Thưa quý bác, quý cô chú, các anh chị em, xin phép quý bác, quý cô chú cho một vài lời bằng tiếng Anglais để gửi cho những chính phủ Canada, và sau đó sẽ tiếp lời đến với lại quý vị. Dear honored guests and members of the Vietnamese Canadian communities, dear Prime Minister Trudeau, Minister Hussein, Ms. Ambrose, Senator Hai Ngo, Honorable Quách, and member of the Canadian Parliament, distinguished Canadian friends, guests, and members of the Vietnamese Canadian community. On behalf of the Vietnamese Canadian Federation, the national organization uniting Vietnamese Canadian Association across Canada, from Vancouver to Halifax, we are truly honored to have your presence here today for this historical event, the raising of the flag of the Republic of Vietnam, the golden flag with three stripes in commemorations of the Journey of Freedom Day. For 42 years, we have wept for the dark day of April 30th, 1975, when Saigon fell to the communists. For 42 years, we have mourned for the brave men and women who fought and perished in the battlefields, in treacherous high seas and dark thick jungles, hundreds of thousands, all in the name of democracy and liberty. The Canadian government and Canadians across Canada opened their welcoming arms to some initial 60,000 Vietnamese refugees escaping communism in their homeland in search of freedom and human rights. Today, 42 years later, and almost 1/3 of the 150-year history of Canada, the 300,000 Vietnamese Canadians have become thriving members of this great nation and continue to contribute to the success of a multicultural Canada. Today, we thank the Canadian government once again for the Journal to Freedom Day Act to commemorate nationally and annually this April 30th every year henceforth. Today, the Freedom and Heritage flag, which is the flag of the Republic of Vietnam, is raised once again for the very first time. Is raised once again, and for the very first time, the Vietnamese Canadian community is truly acknowledged in front of the doorsteps of the Canadian government. This golden flag with three red stripes is the unifying symbol of the Vietnamese diaspora across Canada and in fact the globe. Our heart and souls are touched beyond descriptive words today. Thank you, Prime Minister Trudeau and Mr. Hussein, especially to Senator Hai Ngo, the Honorable Rona Ambrose, and Anh Quách, for your effort and love for the Vietnamese Canadian community across Canada. We are honored to have this golden flag proudly flown in Parliament on Journey to Freedom Day and hopefully annually into perpetuity. Thank you, Canada, and happy 150th anniversary. Xin quý bác, quý cô chú, quý anh chị, thật sự ra sẽ nói sẽ ngắn thôi, tại vì nay trời nó hơi ướt và cũng có nhiều khách quý chúng ta phải cần nói nhiều, nên xin vài lời tâm tình thôi. Thế là rất là cảm động đã có mặt tất cả các quý đồng bào từ Montreal,
từ Sherbrooke, từ Ottawa, từ Toronto, các vùng phụ cận và ngay cả từ bên Hoa Kỳ, từ bên Houston, từ bên San Jose và nhiều chỗ nữa mà hiện giờ ban tổ chức chưa có kiểm chứng lại được. Hôm nay là ngày vui, mưa hay nắng hay là tuyết, chúng ta có mặt ở đây để một lần đầu và cũng là sẽ mãi mãi trong tương lai gây thường kỳ cho cái cờ vàng 3 dòng đỏ, cờ vàng của Việt Nam Cộng Hòa và cờ vàng yêu quý của tất cả người Việt yêu tự do khắp thế giới. Và ngày hôm nay ta cùng đồng lòng, cùng tâm, đồng sức để chiến đấu cho một Việt Nam tự do, dân chủ và nhân quyền. Xin cảm ơn quý vị. Merci beaucoup, le docteur Lê Thuận Kiên. Cảm ơn bác sĩ Lê Thuận Kiên. Ban cộng đồng người Việt quốc gia Montreal sẽ lên có đôi lời với tất cả quý đồng hương. And now we would like to invite the representative of the Vietnamese community from Montreal to come forward to speak with us. Ok, được rồi. Dạ, kính thưa quý đồng hương, hân hạnh cho quốc gia vùng Montreal được tham dự hôm nay với cái lễ thượng kỳ mà từ 1975 đến bây giờ chúng ta mới được hân hạnh. Và vì chúng ta là những người đi từ Montreal, có nghĩa là chúng ta những người phần đông là những vùng Pháp thuật ngữ, thành ra chúng tôi xin phép tất cả quý vị xin được phép phát biểu bằng Pháp để chứng tỏ rằng chúng ta những người Montreal đến đây. Yes, we welcome all speeches in French and in English, the two official languages of Canada. Alors, honorable sénateur, honorable député, honorable ministre, chers compatriotes et chers concitoyens, nous, Dr. Ba Ngọc Đào, au nom de la Fédération vietnamienne au Canada, de la communauté vietnamienne au Canada, région de Montréal, nous vous saluons. Nous vous remercions de votre présence à cette cérémonie honorant le drapeau du Vietnam libre et marquant la fatidique date du 30 avril 1975. Triste mémoire de sang et de larmes pour de tout un peuple. Jour où, il y a 42 ans, les forces communistes du Nord, en flagrante violation des accords de Paris, envahissent le sud du pays, ont détruit toute une civilisation florissante. Un règne dictatorial, corrompu, arriéré et remplacé, lequel pousse des millions de Vietnamiens à s'expatrier, le plus souvent dans des conditions qui défient l'imagination et causent des centaines de milliers à périr en mer. Nous sommes à jamais reconnaissants pour cette loi S-219 promulguée il y a 2 ans, qui désigne la date du 30 avril comme la journée du parcours vers la liberté. C'est la commémoration des milliers et milliers de réfugiés de la mer que le Canada a accueillis. Parcours émouvant et inspirant qui désormais fait partie intégrante de l'histoire de notre pays, a judicieusement souligné l'honorable Jason Kenney, alors ministre du multiculturalisme. Nous n'oublions pas la médaille Nansen décernée par l'ONU à notre pays. Nous sommes émus d'être ici pour cet événement. Nous le sommes encore plus car
le temps coïncide avec la célébration des 150 ans de ce beau pays du Canada, ainsi qu'avec la commémoration le 9 avril dernier des 100 ans de la bataille de Vimy. Des faits d'armes dont nous sommes tous si fiers et qui marquent la pleine maturité d'un grand pays où peuples d'origine, immigrants et autochtones se joignent pour bâtir un pays à part entière, comme l'a remarqué à minuit notre Premier ministre très honorable Justin Trudeau. Ces faits d'armes font revivre en nous les générations de héros qui ont bâti ce pays. Ce même élan du corps nous rappelle pourquoi nous sommes ici et la date du 30 avril nous revient avec toute sa signification. Son Excellence David Johnston, gouverneur général du Canada, a bien prononcé à Vimy: la paix sans liberté, c'est l'agonie. Ainsi, autant nous pensons à notre Vietnam natal qui, en l'absence de liberté, continue de s'agoniser. Comme autant nous sommes fiers de faire partie de ce grand pays qu'est le Canada et contribuer à son avenir. Veuillez répéter avec nous quelques phrases. Xin quý vị lặp lại cùng chúng tôi. Nous célébrons le Canada. Nous célébrons le Canada. Nous remercions le Canada. Nous remercions le Canada. Và chúng ta lặp lại 3 lần. Vive notre pays le Canada. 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 Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Xin mời tất cả cùng đồng bào cùng hát và cùng giương cờ lên nha đồng bào. Và xin mời đồng bào cùng giương cờ lên hát ca khúc Trở lại nhân dân. Xin mời ạ. Trả lại đây cho nhân dân tôi quyền tự do, quyền con người, quyền được nhìn, được nghe, được nói, quyền được chọn chân lý tự do, quyền xóa bỏ độc tài độc tôn. Trả lại đây cho anh quân nhân quyền được sống đời trai hùng, quyền tự hào tự tôn nội dung, là bảo vệ đất nước Việt Nam, là bảo vệ dân làng Việt Nam. Trở lại đây quyền pháp quyết của toàn dân, dân biết điều gì dân cần để tự do mưu cầu hạnh phúc. Trở lại đây quyền chính đáng của người dân, dân biết điều gì do mình cho thái bình đất nước Việt Nam. Trả lại đây cho nhân dân tôi quyền tự do, quyền con người, quyền được nhìn, được nghe, được nói, quyền được chọn chân lý tự do, quyền xóa bỏ độc tài độc tôn. Trở lại đây cho anh quân nhân quyền được sống đời trai hùng, quyền tự hào tự tôn nói rộng, là bảo vệ non nước Việt Nam, là bảo vệ dân làng Việt Nam.
chúng ta sẽ tuần hành xuống đường và chúng ta qua bên đài tưởng niệm The National War Memorial để chúng ta đặt vòng hoa. Ở đó chúng ta sẽ tưởng niệm những chiến sĩ và người dân Canada đã bỏ mình cho tự do, cho nhân quyền, cho hòa bình thế giới và vì đất nước Canada cũng như là tất cả đồng bào và chiến sĩ thân yêu của dân tộc Việt Nam của chúng ta. Xin quý vị kiên nhẫn và chúng ta càng bị ước thì chúng ta càng thấy cái ngày hôm nay chúng ta hy sinh đầy ý nghĩa, phải không quý vị? Yes. Thành ra nếu mà chúng ta ngon, chúng ta bỏ dù ra hết, chúng ta chịu ướt để cho nó. Nhưng mà thôi, chúng ta phải giữ sức, nhất là quý vị cao tuổi, chúng ta phải giữ sức để mà chúng ta chiến đấu cho hết ngày hôm nay. Sau khi qua bên National War Memorial thì chúng ta sẽ là sao? Trong 2011, Mr. Jason Kenney, ex-ministre de la Citoyenneté, de l'immigration et du multiculturalisme, a déclaré: La communauté vietnamienne au Canada est une communauté forte, indépendante et unie. Le drapeau du patrimoine et de la liberté du Vietnam, avec ses 3 bandes horizontales rouges, symbolise ces qualités. Qualités que tous les Canadiens reconnaissent fièrement chez les personnes d'origine vietnamienne. Hier, le 30 avril, à l'occasion de la journée du parcours vers la liberté, Honorable Joly et Honorable Hudson ont déclaré: à titre de ministre du patrimoine canadien et de ministre responsable du multiculturalisme, et à titre de ministre de l'immigration, des réfugiés et de la citoyenneté, nous invitons tous les Canadiens à en apprendre davantage sur les contributions inestimables qu'ont apporté les Canadiens d'origine vietnamienne à notre pays. On Tuesday, tomorrow.
Đồng bào xin quý vị di chuyển về phía tay trái của tôi, phía bên kia còn rất nhiều cái chỗ trống. Hai biểu ngữ có thể đứng trước thế này. Còn bên kia còn rất nhiều chỗ trống, mời quý đồng bào qua phía bên. Vậy là tốt rồi. Còn bà con còn tới nữa mà. Everywhere. Lãnh đạo hội đoàn, kính thưa quý viên của quý dân và chị em, quý tín hữu của tất cả đồng bào từ khắp mọi nơi trong hai tỉnh Ontario và Quebec. Buổi lễ tưởng niệm hôm nay sẽ có những hiện diện và chứng minh của Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải. Thưa quý vị, năm 2007 chỉ kỷ 150 năm thành lập quốc gia Canada, quốc gia đã nổi tiếng trên thế giới về lòng tử tế và nhân đạo, để nhớ ơn sứ mạng của người dân Canada, chính phủ Canada. Hôm nay chúng ta hiện diện trước tượng đài chiến sĩ Cộng để làm lễ đặt vòng hoa của một người lính Canada vì sức vong thân, tên ơn sự dũng cảm và lòng tận tụy của họ tiếp nối chung cho con tổ quốc. Chúng ta cũng cảm ơn những người lính và trở về từ các mặt trận, vì sự hy sinh của họ chúng ta sẽ có được sống thái bình như ngày hôm nay. Chúng ta tưởng nhớ họ. Khi tượng đài chiến sĩ Cộng hòa Canada, chúng ta lại tưởng nhớ đến bức tượng thương liệt năm xưa tại Việt Nam, chúng đó Alo, xin hỏi. Vì vậy chúng ta sẽ không bao giờ quên ơn các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng hòa. Họ đã dùng cả hy sinh để bảo vệ Việt Nam trước hệ quả của chúng ta từng This year marks Canada's 150th birthday in the country, a country that has been sacrificed or died for their country, as well as to give thanks to the sacrifice of those who came back from serving their country. In 150 years, Canadians have fought in many conflicts, and many have given their lives so that we might enjoy the freedom today. They too should be remembered. For the Vietnamese, we also honor the courage and devotion of brave men and women of the Republic of Vietnam Army who make the supreme sacrifice of dying for freedom and peace for South Vietnam. They should be remembered. Act of remembrance. They shall grow old, grow not old. They we that are left grow old. Age shall not worry them. Long the year condemned. At the going down. Commitment to remember. Tuy vui dòng, tuy ở trên này, nên có đôi lần cùng.
I'm going to speak in English so that the soldiers will understand what we are doing here. First, the community, Vietnamese Canadian community across Canada, is to thank Canada welcoming us 42 years ago. After the fall of Saigon, we left our country under the oppression of the communist government. We came to Canada, accepted by the Canadian people, who accepted us with open arms. We are also here today to honor our brave men and women who fought to protect freedom, democracy, and human rights, including our Vietnamese Canadian soldiers also fought many wars, including the Vietnam War. They have sacrificed their lives for us. We have to thank them, we have to honor them, as well as we honor our people. Thank you for welcoming us today, and thank you, the Vietnamese community, in front of the War Memorial to honor a brave man and woman. Thank you. Họ còn đấu tranh ở Việt Nam, bao nhiêu người họ đã phải hy sinh, họ sẽ thất bại bởi mình, họ phải ở trong tù để mà chiến đấu, để mà làm quyền tự do, quyền làm dân, quyền làm người. Chúng ta ở đây, chúng ta hãy cùng cộng sức lại để mà nói lên cái nói của những người tự do, để cùng nói lên là chúng ta luôn hướng về quê Việt của mình ở Canada. Đã đạo Cộng sản. Coi chừng xe rồi. Việt Nam Cộng hòa muôn năm. Muôn năm. Việt Nam Cộng hòa muôn năm. Xin quý vị. Trong sân ơi, đứa đẹp đáp lời sân ơi, người hy sinh
làm cho tôi một con cờ tàn phát vẻ vàng để năm sáng danh hiền nhân dòng sông lạc hồng. Hội tụ đến chương trình Montreal xin được bài lời cảm nghĩ. Đảng Cộng sản không còn xứng đáng nữa, họ chỉ một đảng mafia, xã hội đen, họ không có đại diện cho ai cả, họ cướp chính quyền từ ngày đó đến hôm nay. 42 năm tại miền Nam, từ năm 1954, từ bây giờ Việt Nam chịu bao nhiêu khắc nghiệt, bao nhiêu động tài đảng viên, đã đảo Cộng sản Việt Nam bán nước. Cộng sản Việt Nam hề biết các ác như thế. Việt Nam nước tôi, Việt Nam tên gọi là người Việt Nam, hãy cùng nói sau cùng khi lìa đời. Việt Nam trên đường tương lai, Việt Nam trên đời trong nỗi tự do trong mình mà mãi muôn đời. Tình yêu đây là khi rơi, tình thương đem lại muôn nơi. Việt Nam đây sẽ nói tin vui dài lâu. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam quê hương đất nước sáng ngời. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam muôn đời. Chị nghĩ lại không rằng với cái sự cai trị của Đảng Cộng sản, dân thì càng vui càng dạt càng rốt, các anh thì càng giàu càng tham nhũng. Với những người Cộng sản Việt Nam hãy suy nghĩ lại, khi mà côn đồ kết hợp với công an để đàn áp dân chúng thì côn đồ là công an và công an là côn đồ. Với những người Cộng sản, hãy nghĩ lại một lần thôi, các anh sẽ thấy các anh đang làm những điều tai hại vô cùng cho đất nước. Khi mà đất đai của dân chúng để các anh cướp quyền sở hữu, giống như những kẻ đi ăn cướp đất của dân chúng, thì những kẻ cướp đất đó là chính phủ Cộng sản, và chính phủ Cộng sản là những kẻ ăn cướp đất của nhân dân. Các anh hãy nghĩ lại một lần thôi, các anh không thấy nhục hay sao? Khi mà mình nhìn về phía Nam thì mình thua hẳn Singapore, Mã Lai Á. Mình nhìn về phía Bắc thì mình thua Đại Hàn, Nhật Bản. Mình nhìn về phía Tây, ngay cả như là nước Lào, nước Campuchia, hiện nay Việt Nam cũng vẫn còn thua xa những nước đó. Có khi nào các anh nghĩ lại một lần để mà cảm thấy nhục nhã hay không? Hãy nghĩ lại đây các anh Cộng sản. Đã bỏ bao nhiêu ngày giờ để mất công vì Đảng Cộng sản Việt Nam. Các anh, tôi xin gọi các anh vì là con người. Tôi không có tôn trọng các anh. Các anh nói là đại diện một cái nước để hiện diện ở trên cái đất nước tự do này, một cái nước Canada và một nước dân bản, một nước tự do, một nước dân chủ. Các anh đã 40 năm nay đã làm được cho đất nước Việt Nam. Có
được một chút xíu quyền làm người hay không? Xin các anh phải coi lại mình có đáng làm người hay là một con thú không? Nó là thú. Nếu các anh nghĩ đến người mẹ Việt Nam là người mẹ đã tu mang đàn con làm việc, đã cứ các anh nó làm gì còn nguyên đàn con làm việc đối thoại khắp nơi trên thế giới, mà các anh đã làm gì những đàn con làm việc còn ở lại lớn tuổi đã rời khỏi quê hương 40 năm. Rời khỏi quê hương không phải vì sợ cái đảng Cộng sản, mà rời khỏi quê hương để không còn làm con thú vật, làm tay sai cho ngoại bang, để tìm con đường sống cho dân tộc. Cảm ơn quý đồng hương. Đã đâu Cộng sản, đã đâu, đã đâu, đã đâu. Formosa, our Vietnam, out, out, out. Now the communists, now, now, now. Tôi không gọi các anh mà tôi gọi các anh. Chúng tôi là loài quỷ sống. Chúng tôi biết rằng cái tên lãnh tụ của chúng tôi Hồ Chí Minh đó, là một cái tên ấu dâm. Chúng tôi biết rằng chúng tôi từ 1945 đến nay, chúng tôi đã lợi dụng cái lòng thành tín của dân chúng. Chúng tôi đã lợi dụng tất cả những cái sự tin tưởng của dân chúng để mà chúng tôi bóc lột dân chúng. Chúng tôi tổ chức những cái cuộc biểu tình, những cái cuộc gọi là cải cách ruộng đất. Chúng tôi khi cướp tiền Nam, chúng tôi đổi tiền, chúng tôi lợi dụng bắt dân chúng đi kinh tế mới. Chúng tôi bắt dân chúng làm những công việc và chúng tôi không có làm. Tức mà chúng tôi dùng tiền bạc của dân chúng miền Nam, chúng tôi đem ra miền Bắc. Chúng tôi là những bọn quỷ sứ. Chúng tôi không có xứng đáng làm lãnh tụ. Chúng tôi hãy dẹp cái đảng Cộng sản của chúng tôi để chúng tôi trở nguyên hình là những cái tên tàn ác, những tên gian manh. Bây giờ chúng tôi là trong đó, chúng tôi hãy ra đi nói chuyện với chúng tôi. Chúng tôi có can đảm đó không? Hãy ra đây. Chúng tôi hèn nhát, chúng tôi là người trong đó. Chúng tôi có nghe chúng ta nói cái gì hay không? Đã đâu Cộng sản? Đã đâu? Kính chào các cô, các bác, các chú. Chúng ta hãy đứng lên, nói lên tiếng nói của những người không có quyền nói. Xin các bác nói theo con for Vietnam. Freedom for Vietnam. Human rights for Vietnam. Justice for Vietnam. Freedom for Vietnam. Human rights for Vietnam. Justice for Vietnam. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our prisoners. Now. Free our prisoners. Now. Free our prisoners. Now. Freedom for Vietnam. Freedom for Vietnam. Human rights for Vietnam. Human rights for Vietnam. Justice for Vietnam. Justice for Vietnam. Free our prisoners. This week, the yellow flag and three red stripes will fly again in Saigon, in Vietnam. Ngày hôm nay, dù mưa, dù gió, dù lạnh lẽo, chúng ta cũng đến đây để có một cái ngày hành trình tìm tự do và một ngày lễ thường kỳ lần đầu tiên ở Quốc hội Canada. Lá cờ vàng yêu dấu chúng ta đã bay cạnh lá cờ của Canada phất phới từ đây và trong những năm kế tiếp. Lá cờ đỏ sao vàng không có được bay ở Canada hay ở Việt Nam nữa. Lá cờ vàng đã bay ngay trong nơi sinh đẻ của Hồ Chí Minh. Lá cờ vàng ba sọc đỏ sẽ trở về Việt Nam. Một lần nữa xin cảm ơn quý bác, quý cô chú, quý anh chị
đã không ngại mưa gió lạnh lẽo đến hôm nay để dự một lễ long trọng cho lễ thường kỳ, để cảm ơn Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải và chính phủ Canada và hết tất cả những dân biểu cũng như Thượng nghị sĩ ở Quốc hội Canada để vinh danh người Việt Canada và vinh danh lá cờ vàng bao sọc đỏ ngày mùa Quốc hận năm nay và trong tương lai. Một lần nữa xin thay mặt Liên hội gồm có Liên hội Montreal, Liên hội Ottawa, Liên hội Sherbrooke và Liên hội Toronto, chúng tôi xin cảm ơn hết tất cả các quý cô bác anh chị đã tham dự một ngày long trọng ngày hôm nay, và đặc biệt xin cảm ơn cộng đồng Montreal và cộng đồng người Việt Ottawa đã tham dự buổi lễ long trọng này. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn bác sĩ Thiên.